Xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập 99, sau khi La Phong đột phá và đến ngân hàng vũ trụ mở tài khoản do sư phụ để lại, anh ấy đã liền cùng Hồng và Lôi Thần đi mua lại địa cầu. Rất nhanh, chỉ sau đoạn thời gian ngắn, ba người đã tới được nơi mua bán tinh cầu và ngay lập tức một người buôn đã liền đi ra đón tiếp La Phong. Bởi vì sự tình cấp bách, La Phong cũng liền đi vào việc chính. Ngay lập tức, anh ấy đã đưa cho người kia tọa độ tinh cầu và một số thông tin liên quan. Nghe vậy, người kia nói, ghi chép tọa độ không gian, xác nhận không có vấn đề gì, người sẽ được 1.000 ức đồng hắc long tiền thưởng. Không, ta không muốn thưởng. Phát hiện ra một tinh cầu vô chủ, có quyền ưu tiên. Mua mà, ta muốn mua nó. Mua một tinh cầu có sinh mạng. Đúng, ta muốn mua nó. Ba vị, xin theo ta lên đầu. Nghe vậy, ba người La Phong, Hồng, Lôi Thần đi theo hắn. Nhìn La Phong, người kia thanh âm vang lên nói, La tiên sinh phải không? Người xác nhận người muốn mua tinh cầu có tên địa cầu sao? Đúng vậy. Ta phải nhắc La tiên sinh một câu, vừa rồi khi ngươi được thưởng, đây là khoản thưởng cao nhất. Bởi vậy, các ngươi muốn mua tinh cầu cũng cần giá cao nhất. Muốn mua trực tiếp, cần bỏ thấp nhất là 3.000 ức, cao nhất 3 vạn ức đồng hắc long. Đây là giá ưu đãi cho người phát hiện tinh cầu vô chủ. Cần 3 vạn ức đồng hắc long, đúng không? Đúng rồi, vậy thì ta mua. Nếu La tiên sinh ngươi cần mua địa cầu, đầu tiên phải xin địa trình, quá trình đó sẽ mất rất nhiều thời gian. Cần bao lâu? 30 ngày. Ta muốn giải quyết với tốc độ nhanh nhất. Xin lỗi, ta chỉ là một quan chức bé tí ở một tinh cầu xa xôi. Giải quyết trong vòng 1 ngày, ta cho ngươi 5 ức đồng hắc long. Giải quyết trong 1 giờ, ta cho ngươi 10 ức đồng hắc long. Được, xin La tiên sinh đưa trước cho ta 1 ức, ta sẽ làm luôn. Tốt lắm, La Phong mỉm cười gật đầu. Tuy nhiên, tình hình lúc này ở tại địa cầu vẫn đang hết sức căng thẳng. Dưới sự đổ bộ của đám người gia tộc Nặc Lam Sơn, một tình huống hỗn loạn diễn ra. Lúc này, khi người dân biết được tin người ngoài hành tinh đổ bộ, họ liên tục biểu tình khiến nơi đây tràn ngập trong khói lửa. Nhìn nó, sự buồn bã hiện lên trong ánh mắt của những người đứng đầu. Và cũng trong lúc đó, ở tại Chiến Thần Cung, hình ảnh của tất cả các vị cường giả đã xuất hiện và tập trung tại chỗ. Sau đó, thân ảnh của Phổ Lạp cùng đám thân vệ rất nhanh đã xuất hiện. Nhìn những vị cường giả của địa cầu, thanh âm hắn ta vang lên nói, đừng sợ, bọn ta có thiện chí mà. Chúng ta sẽ không công kích bất kỳ thành phố nào. Trên địa cầu, các ngươi tổng cộng có 5 đại quốc, 25 căn cứ thị. 1 giờ sau, hãy mang 10 thi thể quái thú vương cấp, mỗi thứ một loại tới đây. Nếu lãnh đạo địa cầu các ngươi không tôn trọng, cự tuyệt thiện ý của chúng ta, vậy chúng ta sẽ không ngại dùng cách dã man để chinh phục các ngươi. Cho địa cầu các ngươi thời gian 12 giờ, nếu 12 giờ sau chúng ta không nhận được thứ mình cần, vậy thì ta sẽ hủy diệt nơi này. Nghe vậy, toàn nhân loại đều rối loạn. Vốn bây giờ, các lãnh đạo các căn cứ sinh tồn trên địa cầu cũng vì vậy mà rối loạn theo. Bởi vậy, họ quyết định bỏ phiếu, điều này bởi vì mỗi lá phiếu sẽ quyết định tương lai và vận mệnh của rất nhiều người. Cũng trong lúc đó, ở một nơi xa, sau một thời gian chờ đợi, tên quan chức mỉm cười đứng dậy, thanh âm vang lên nói, chúc mừng ngươi, La Phong tiên sinh, từ giờ trở đi, ngươi chính là lãnh chúa của địa cầu, chúc mừng ngươi, lãnh chúa đại nhân. Nghe vậy, La Phong mỉm cười nói, được, cảm ơn. Bên cạnh, Hồng cùng Lôi Thần cũng không thể che giấu vẻ kích động. Làm xong thủ tục, ba người La Phong, Hồng, Lôi Thần dùng tốc độ nhanh nhất, sau đó liền trở về địa cầu. Trên phi thuyền, La Phong nhanh chóng bước vào mạng vũ trụ giả định. Sau đó, anh ấy liền kết nối thông tin. Nhất thời, một đoạn video khi trước của đám người gia tộc Nặc Lam Sơn phát ra đã hiện lên trước mắt ba người La Phong, Hồng và Lôi Thần. La Phong, Hồng, Lôi Thần cau mày, họ đương nhiên hiểu rõ đoạn video đó sẽ tạo ra một cơn bão như thế nào. Cũng trong lúc đó, ở tại địa cầu, đám người của gia tộc Nặc Lam Sơn kia rất nhanh đã tiến hành dò xét toàn địa cầu. Nhất thời, toàn bộ thông tin đã được bọn họ cập nhật đầy đủ. Khi biết được tin về kim giác cự thú cùng xác của một con tàu cấp D, bọn chúng không khỏi kích động. Ngay lập tức, cái tên Phổ Lạp kia liền nói đám người kia kết nối với tộc trưởng. Bởi vậy rất nhanh, ở vị trí trung tâm, thân ảnh tên tộc trưởng kia liền xuất hiện. Sau đó, khi nghe được thông tin về kim giác cự thú và xác phi thuyền, hắn ta không khỏi vui sướng. Càng đặc biệt hơn, bọn họ còn phát hiện ra bảo vật đó là một viên thần long cực kỳ quý hiếm. Bởi vậy, biết được tin tức kia, tên tộc trưởng trước khi rời đi, hắn ta dặn dò đám người kia ngàn vạn lần không được chạm vào viên thần long đó, hắn ta sẽ đích thân tới. Đến đây thì hết tập 100 thôn phệ tinh không. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.